Đây, hôm qua là mình đã nói về cái cách lấy dữ liệu của hai dòng ra trong một cái data frame phải không? Làm sao mình phải trích xuất thông tin ra ha, lọc ra hai cái dòng thông tin mà nó thỏa một cái điều kiện nào đó. Ví dụ là mình muốn trích thông tin của dòng C, dòng D ra phải không? Hôm qua mình đã làm được rồi. Giờ trong trường hợp giả sử mình muốn xóa một dòng thì sao? Ví dụ giờ mình trong cái data frame mình có dòng A, dòng B, dòng C, dòng D, dòng E. Giả sử giờ mình thấy nhu cầu là dòng C không còn cần thiết nữa thì làm sao mình xóa được dữ liệu của dòng C? Trong data frame của mình á, nó có một hình thức là rớt. Ví dụ đây là mình thấy đây người ta có một cái data frame 2 đúng không? Đang có dòng A, dòng B, dòng C, dòng D, dòng E. Bây giờ mình muốn xóa dòng C thì mình sẽ lấy cái data frame DF2 này nè, mình gọi một thức rớt rồi mình truyền cái tên của cái dòng C vô, mình bỏ cái tên def vô, đây là C thì nó bỏ mất cho mình dòng ha. Rồi giờ mình thử nha. Dữ liệu của data frame 2 là mình có rồi phải không? Data frame 2 mình có rồi, đây là D2 của mình đúng không? Rồi bây giờ mình lấy D2 mình rớt nó luôn đi, mình gọi rớt luôn phải không? Tại mình có D2 rồi. Giờ mình rớt gì đây? Rồi mình rinh ra lại thử coi nó có mất không nha. DF2 rinh lại cái DF2. Trước khi rớt mình in ra trước nha, rồi mình rớt thử coi nó có rớt không nha. A, B, C, D, E. Vậy nó chưa rớt được phải không? Chắc là mình bỏ vô trung gian A đi. Rồi sau đó mình in cái A ra thử coi nó chịu nha. Thì đó là phương thức rớt là xóa ha. Phương thức rớt là phương thức xóa. Rồi trong đây là nó rớt nguyên một cái cột luôn không? Nó rớt con 4 A xích bằng 1. Mình thấy đây nó để là gì? DF2 chấm rớt rồi nó truyền vô cái con 4 không? Rồi nó để là A xích bằng 1. A xích bằng 1 là cái gì? Tức là xóa cả một cột luôn. Rồi hiện tại là nãy mình đang có cột mấy? Cột 1, cột 2, cột 3, cột 4, cột 5 không? DF2 nó đang còn là như đây cột nha. Cái này nãy chắc là mình bỏ vô là DF22 đi hả? DF 2 ha. Bây giờ mình lấy DF22 mình rớt cột nào đây? Ở đây người ta yêu cầu mình rớt cột mấy? Cột 4 không? Mình rớt cột 4. Bây giờ mình truyền vô cái tên của cái cột nha. Cái tên cột mình đây giả sử mình muốn xóa cột 4 này nè. Mình truyền vô đây là con 4. Rồi, mình để A xích bằng 1. Có nghĩa là xóa cả một cột luôn. Rồi, sau đó mình rinh ra coi nó chịu không? Nếu không chịu thì mình bỏ vô cái biến trung gian thôi nha. Rồi. Coi nó mắc cột 4 không? Rồi, nó mắc cột 4 rồi đúng không? Mình còn có cột 1 nè, cột 2, cột 3 nè, mắc cột 4 rồi. Còn nãy là mình có A, B, D, E, hồi nãy mình xóa C mắc rồi không? Bây giờ mình mới xóa thêm cột số 4. Vì do trường hợp này mình xóa cả một cột luôn không? Rồi, bây giờ mình làm một bài mới nha. Nêu một bài mới đi, nhìn cho nó gọn lại. Bài này giờ nó cũng hơi nhiều rồi không? Có cũng hơi nhiều rồi. Giờ nêu một bài mới đi nha, nhìn cho nó gọn cái code lại. Ví dụ data frame 2 đi. Chấm bi. Rồi mình copy 4 cái dòng bên đây bỏ qua nha. Đây là một cái ví dụ data frame 2. 4 cái dòng đầu là mình đưa cái thư viện Pandas, thư viện series với thư viện NumPy vô không? Để cần mình tạo mảng hay mình tạo data frame hay mình tạo series. Rồi giờ ở đây là nó có một cái cách khác nữa để mình tạo ra một cái data frame. Rồi giờ ở đây người ta tạo ra một cái data frame là DF3 dùng hàm data frame. Rồi người ta dùng là numpy.arrange, chính là mấy phần tử
9 phần tử. Reset 33 có nghĩa là mình ra được một cái mảng là 3 dòng 3 cột đó, dạng như nè, 3 dòng 3 cột đúng không? Rồi sau đó là column list ABC, có nghĩa là người ta tạo index cho cột ha, column là cột, rồi còn index này để list là xyz, thì cái index mà list xyz này chính là dòng, index cho dòng. Rồi thì đây là một cái cách thức mà mình tạo nhanh một cái data frame. Hôm trước mình tạo data frame là mình phải for rồi mình phát sinh mảng ngẫu nhiên, còn trong hợp này là mình phát sinh một cái mảng nó đi từ 0 tới 8. Vì đây mình array 9 là nó phát sinh từ 0 tới mấy 8. Rồi giờ mình tạo ra một cái data frame 3 cái này dùng một dòng một thôi là người ta cũng thể tạo được. Rồi hàm data frame. Rồi đầu tiên trong hàm data frame này, cái thông số đầu tiên á là người ta để là numpy.array9. Người ta dùng thư viện numpy nha, người ta dùng thư viện numpy chấm với array 9. Vậy có nghĩa là người ta phát sinh mấy phần tử? Này là 9 phần tử đúng không? numpy.array9 dùng thư viện numpy gọi phương thức array để phát sinh 9 phần tử. Rồi sau đó người ta reset nó lại thành cái mảng hai chiều 3 x 3 chấm reset. Hàm reset mình học rồi đúng không? 9 thì 3 mấy? 33 đúng không? 9 là 3 x 3. Mình tạo ra cái index của cột. Người ta muốn tạo ra cột A, cột B, cột C thì người ta để là ABC vô. Rồi, người ta truyền vô đây là ABC. Cái cú pháp này hơi phức tạp nha, nhưng mình nó vừa tạo mảng, phải không? Rồi sau đó nó chuyển cái mảng nó về hai chiều, rồi sau đó nó tạo column, nó tạo index theo cột và nó tạo index theo dòng. Rồi index theo dòng thì index bằng cái hàm list ha, list. Rồi để xyz đây, index bằng list xyz. Rồi một cái câu lệnh rất là phức tạp ha. Data frame thì mình học rồi phải không? Data frame thì mình phải có column với index đúng không? Column là cột, còn index là gì? Là dòng. Còn cái đoạn chỗ này là cái dữ liệu của cái data frame đúng không? Cái đoạn đó là dữ liệu của data frame đúng chưa? Mà dữ liệu của data frame thì người ta lại dùng cái numpy người ta tạo. Hình dung không? Còn nhớ không? Còn hôm trước là mình tạo sẵn rồi sau đó mình mới đưa cái biến vô chỗ này đúng không? Rồi giờ mình rinh ra. Mình rinh cái data frame 3 ra cho nó tạo được cho mình không? Đó, nó tạo ra được cho mình là một cái data frame 3 dòng 3 cột phải không? Cột là ABC, đây do column mình để là ABC, còn index mình để list xyz thì nó ra cho mình dòng đây là xyz. Rồi, vậy chỗ này là cái dữ liệu của data frame này là được tạo bằng cái hàm array và reset để nó ra cái mảng hai chiều, nó ra 3 dòng 3 cột cho mình. Còn column với index là hôm trước mình học rồi phải không? Giờ mình để index trước, mình để column sau được không? Mình đảo ngược lại, mình để index trước column sau được không? Hôm trước là mình để index trước hay column trước? Hôm trước là mình để index rồi mới tới column phải không? Thực tế mình để trước sau thì nó đều được hết, vì column nó hiểu là cột, còn index nó hiểu là gì? Là dòng, đúng không? Rồi, nhưng thôi thường là mình để dòng cột hay cột dòng. Thường khi mình đọc á, là cột dòng hay là dòng cột, cái nào thuận miệng hơn? Dòng cột phải không? Không, do đó chắc mình để index trước rồi column sau đi cho nó giống với cái bài trước ha. Rồi thay vì mình để là column rồi với tới index thì nó hơi ngược với cái bài hôm trước mình làm thôi, giờ mình cứ đổi ngược lại thôi. Đó là cứ là index rồi sau đó tới column cho mình thuộc luôn cái syntax của nó luôn. Rồi bây giờ mình tạo một cái data frame nữa là df4, nhưng mà ở đây hai thôi, 2 phần tử thôi nha, làm cái cho nó quen nữa. Copy xuống cho nhanh nha, df4, nhưng đây là 4 thì nhớ reset 22 nha, chứ reset 23 là nó lỗi đó nha, tại số phần tử là 4 thì phải bằng 2 x 2 đúng không? Rồi xiab ha. Rồi đó, làm lần nữa cho nó quen, Rồi thêm một cái data frame nữa, 2 phần tử. Quan trọng là chỗ này nó khớp với phần tử thế này, đây 4 thì phải là 2 x 2, chứ nếu mình để 23 là nó lỗi đó, vì cái số phần tử nó không khớp thì nó tràn vùng nhớ thì nó sẽ lỗi. Mấy chỗ từ xa nhất đó là cái reset á, chỗ reset mà mình
để mà nó vượt quá số lượng phần tử thì nó sẽ lỗi, phải không? Rồi bây giờ giả sử mình lấy DF3 mình cộng DF4 thì được không? Cộng hai cái data RAM lại ra không? Thử nha. Rồi giờ mình lấy DF3 mình cộng DF4, rồi mình rinh nó ra luôn đi, phải không? Cho phép không? Phải không? Hai cái data RAM này khác số dòng khác số cột, phải không? Đúng không? Nhưng mà cộng nhau được không? Rồi nó cộng sao đây? Cái chỗ nào á mà nó không có phần tử á, ở cột C là nó không có, phải không? Thì nó để vô là not và number, đúng không? Còn cái chỗ nào mà nó cộng được thì nó ra thôi. Thứ nhất là cột C không có dữ liệu, chắc chắn ra not number. Và dòng Z là không có dữ liệu, đúng không? Ở trên 3 dòng, ở dưới có 2 dòng, vậy cái dòng số 3 đâu cộng được đâu. Vậy nó cộng được, nó để not number vô, phải không? Đúng chưa? Rồi thấy được kết quả đó chưa? Ở đây là nó lấy cái DF3, nó dùng phương thức S, nó cộng với DF4 rồi nó fill giá trị không vô. DF3 cộng DF4. Nhưng bây giờ thay vì nãy mình DF3 cộng DF4 thì nó có một cái cách khác đó, là nó dùng cái phương thức S để nó cộng. Vậy giờ nó lấy DF3 nó chấm S nha. Rồi thay vì nó cộng vậy thì nó không cộng vậy, mình nó lấy là DF3 rồi nó dùng phương thức S để nó thêm. Rồi nó S cái gì vô? Nó S cái DF4 vô, nhưng mình nó fill value bằng không vô ha. Tức là chỗ nào mà thay vì not number thì điền số không vô. Rồi nó S DF4 vào. Rồi và giờ nó thêm một cái nữa là fill value bằng không. Rồi này mình in ra luôn thử coi nó cho nha, còn không cho mình qua biến trung gian nha, rồi mình in ra ha. Rồi cho luôn, đó không cần biến trung gian. Rồi đây là một cái cách thức khác để cộng. Cái cộng này nó khác với cộng nãy chỗ nào? Tức là cột C nãy không có giá trị, nhưng sao giờ cột C nó lại có giá trị là 258. Rồi cái dòng Z hồi nãy nó đâu có giá trị đâu, mà tự nhiên dòng Z giờ nó là 678. Mình fill bằng không mà, phải không? Vậy giờ mình đoán cái cách nó làm sao mà nó ra vậy. Chỗ 0020 507.0 chỗ này là ok, phải không? Cái chỗ dữ liệu chỗ này là không có vấn đề, phải không? Nhưng mà cái dữ liệu của cột C này nè với chỗ cái dòng Z này là mình thấy nó hơi lạ, phải không? Phải không? Vậy nó làm bằng cách nào mà nó ra cái đó? Cái cách nó làm sao? Đó, thì nó lấy theo cái nào để nó điền vô? Nó lấy theo cái nào? Nó lấy của DF3 nó điền vô, phải không? DF4 mình là chỉ có 4 phần tử thôi, đúng không? DF4 mình đây là 4 phần tử, đúng chưa? DF3 mình là mấy phần tử? 6 phần tử, đúng không? Vậy khi nó cộng á là nó chỉ cộng 4 phần tử nhỏ ở trong này nè với 4 phần tử này. Nó lấy 01, 34 này nó cộng với 01, 23 này, đúng chưa? Vậy còn mà cái chỗ thầy bôi vàng chỗ này nè, nó lấy của cái thằng DF3 nó để xuống. Nó cộng không được thì nó để xuống thôi. Nhưng mà nó thêm số mấy vô? Nó thêm cái chấm không vô, phải không? Rồi, đĩ nó cộng chưa cái đã? Tức là nó thực tế nó chỉ cộng cái nào? Nó chỉ cộng 4 phần tử này thôi, đúng không? 4 phần tử này với 4 phần tử này, đúng chưa? Còn cái mà dòng này nè, nó lấy nó để xuống luôn. Nó lấy nó để xuống luôn. Vì cái này đâu có cộng được với cái này đâu, thì nó lấy của cái thằng A nó để xuống luôn. Nó lấy của thằng DF3 nó để xuống luôn. Do đó giờ mình thấy tại sao đây nó là 2 5 8 6 7 là vậy. 2 nè, 5 8 6 7 này là của ai? Là của cái thằng A. Còn khi cộng là nó chỉ cộng thằng này với này, nó cộng thằng này với này, nó cộng thằng này với này với này với này thôi. Tức là nó lấy số này nó cộng cho số này, nó lấy cái này nó cộng cho cái này, nó lấy cái này nó cộng cho cái này, nó lấy cái số này nó cộng cho số này. Còn cái cột này với cái dòng này nó B nó để xuống, nó B để xuống. Rồi thấy cách nó làm chỗ đó chưa? Tại một thằng là 9 phần tử, một thằng là 4 phần tử thì chỉ cộng cái ruột mà nó khớp nhau thôi, phải không? Rồi còn cái dòng cuối với cái cột cuối nó lấy của cái data RAM 3 nó để xuống. Rồi nhưng mà nó thêm số 0 vô, không? Thấy cách nó làm nha. Rồi để cái cách nó làm cho đó.